Hello class. Trong cả lớp chúng ta đọc lại các căn phòng trong ngôi nhà của mình. Rooms in the house. Rooms in the house. House, bật đấm S, house. Bedroom, bedroom. Bathroom, bathroom, bathroom. Attic, attic, attic. Garden, garden, hơi cong lưỡi một chút, garden. Flat, bật âm thở, flat, flat. Kitchen, kitchen, kitchen. Living room, living room, living room. Hall, hall, hall. Garage, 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 garage.